Chào mọi người, mình là Sang, rất vui được gặp lại các bạn trong video ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những cơn bão mạnh nhất từng được ghi nhận trên thế giới, với những con số và hình ảnh cực kỳ ấn tượng. Siêu bão là những hiện tượng tự nhiên mang sức mạnh khủng khiếp, có thể gây thảm họa cho cả một quốc gia chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, khiến mọi thứ bị tàn phá nặng nề. Những cơn bão như Haiyan, Katrina, Patricia, Irma, Tip đều để lại hậu quả nặng nề và là lời cảnh tỉnh về sức mạnh của thiên nhiên mà con người không thể xem thường. Hãy cùng mình điểm qua top 10 cơn bão mạnh nhất lịch sử để hiểu rõ hơn về sức mạnh đáng kinh ngạc của chúng nhé. Năm 2013, cái tên Haiyan đã trở thành nỗi ám ảnh không thể phải mở trong ký ức của người dân Philippines. Siêu bão này không chỉ là một hiện tượng thời tiết mà còn là một thảm họa nhân đạo, để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử đất nước này. Những ngày trước khi bão đổ bộ, bầu không khí căng thẳng bao trùm khắp các thành phố ven biển. Người dân hồi hộp, lo lắng, không ai biết được sức tàn phá khủng khiếp đang chờ đợi phía trước. Sức gió lên tới 315 km/h, Haiyan càn quét các thành phố ven biển như Tacloban, phá hủy mọi thứ trên đường đi. Những ngôi nhà kiên cố cũng không thể trụ vững trước sức mạnh của thiên nhiên. Cây cối bật gốc, mái nhà bay tự tung, cả thành phố chìm trong cảnh hoang tàn chỉ trong vài giờ đồng hồ. Người dân chỉ có vài giờ để chuẩn bị trước khi bão ập đến với sức mạnh hủy diệt. Nhiều gia đình vội vã thu dọn tài sản, gia cố nhà cửa hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn nhất có thể. Nhưng với tốc độ di chuyển của Haiyan, mỗi nỗ lực đều trở nên quá nhỏ bé. Sóng thần cao tới 6 mét nhấn chìm nhà cửa, trường học, bệnh viện trong chốc lát. Nước lũ cuốn trôi mọi thứ, khiến nhiều khu vực bị cô lập hoàn toàn, người dân không kịp trở tay. Hàng ngàn người mất tích, nhiều gia đình tan tác, không biết người thân của mình còn sống hay đã ra đi mãi mãi. Nỗi đau và sự tuyệt vọng bao trùm lên từng khu phố, từng mái nhà. Hàng trăm ngàn người phải di tản, rồi bỏ quê hương, mang theo những gì còn sót lại trên tay. Dòng người nổi dài, lặng lẽ rời khỏi vùng đất từng là mái ấm của họ. Hàng triệu người rơi vào cảnh khốn cùng, sống tạm bợ dưới những mái lều rung vồi, thiếu thốn nước sạch, thực phẩm và thuốc men. Trẻ em phải học cách sinh tồn giữa đồng đổ nát, người lớn gồng mình vượt qua nỗi đau mất mát. Những hình ảnh tần hoang, tiếng khóc than khiến cả thế giới bàng hoàng. Nỗi đau không chỉ là vật chất mà còn là tinh thần, khi mọi thứ thân thuộc bỗng chốc hóa thành tro bụi. Ước tính ít nhất 6.300 người thiệt mạng, nhiều người trong số đó là trẻ em và người già không kịp chạy thoát. Những tầng lễ tập thể, những dòng tên dài vô tận trên bảng thông báo là nỗi ám ảnh không thể nguôi ngoai. Hàng triệu người bị ảnh hưởng nặng nề, phải sống nhờ vào sự hỗ trợ của các tổ chức cứu trợ. Họ xếp hàng dài cho nhận từng gói lương thực, từng chai nước sạch, trong khi cuộc sống bình thường dường như đã tan biến. Nhiều khu vực bị cô lập, cứu hộ gặp khó khăn vì đường xá, cầu cong bị phá hủy. Các đội cứu hộ phải dùng trực thăng, thuyền nhỏ để tiếp cận những nơi bị nước lũ chia cắt, trong khi thời gian là kẻ thù lớn nhất. Các tổ chức cứu trợ quốc tế phải gấp rút gửi viện trợ, nhưng thiệt hại là không thể bù đắp. Sự hỗ trợ đến từ khắp nơi trên thế giới, nhưng nỗi đau và mất mát vẫn còn đó, in hẳn lên từng gương mặt, từng ánh mắt. Haiyan cũng là minh chứng cho sự thay đổi khí hậu toàn cầu, khi bão ngày càng mạnh và khó dự đoán. Các chuyên gia cảnh báo, nếu không có biện pháp bảo vệ môi trường, những thảm họa tương tự có thể xảy ra bất cứ lúc nào, ở bất cứ đâu. Sau thảm họa, Philippines tăng cường phòng chống, xây dựng thêm khu trú ẩn an toàn, tổ chức các lớp học phòng chống thiên tai cho cộng đồng. Người dân được tập huấn kỹ năng sơ tán, ứng phó với bão lũ để giảm thiểu thiệt hại trong tương lai. Đến nay, nhiều gia đình vẫn ám ảnh bởi ký ức kinh hoàng hôm đó. Những câu chuyện về sự sống sót, về lòng dũng cảm và tình người vẫn được kể lại, như một lời nhắc nhở về sức mạnh của cộng đồng trong hoạn nạn. Công tác tái thiết diễn ra liên tục, nhưng tổn thất tinh thần thì không dễ phục hồi. Nhiều người vẫn chưa thể trở lại cuộc sống bình thường, mang theo nỗi đau và ký ức về những người thân đã mất. Haiyan là lời nhắc nhở đắt giá về sức mạnh thiên nhiên và sự nhỏ bé của con người. Chỉ trong khoảnh khắc, mọi thành quả lao động, mọi ước mơ có thể bị cuốn trôi bởi cơn thịnh nộ của tự nhiên. Hãy cùng nhìn lại những hình ảnh và câu chuyện xúc động từ trận siêu bão Haiyan năm 2013, một thảm họa đã thay đổi mãi mãi cuộc sống của hàng triệu người và là bài học lớn về sự đoàn kết, sẽ chia trong những thời khắc khó khăn nhất. Tiếp theo là siêu bão Katrina, một trong những thảm họa tồi tệ nhất lịch sử nước Mỹ hiện đại. Cơn bão này không chỉ là một hiện tượng thời tiết, mà còn là một bi kịch nhân sinh, để lại dấu ấn sâu đậm trong tâm trí hàng triệu người dân Mỹ và cả thế giới. Khi Katrina hình thành trên Đại Tây Dương, ít ai ngờ nó sẽ gây ra hậu quả khủng khiếp đến vậy. Ban đầu, các chuyên gia khí tượng chỉ dự báo đây là một cơn bão mạnh, nhưng không ai lường trước được sức tàn phá khủng khiếp mà nó sẽ mang lại cho nước Mỹ, đặc biệt là vùng Vịnh Mexico. Sức gió lên tới 280 km/h, lượng mưa khổng lồ, sóng biển cao ngất. Katrina khiến miền Nam nước Mỹ chao đảo. Những cơn gió mạnh quật ngã cây cối, cuốn bay mái nhà và nước biển dâng cao tràn vào đất liền, tạo nên một cảnh tượng hỗn loạn chưa từng có.
Tâm điểm của thảm họa là thành phố New Orleans, nơi hệ thống đê điều đã cũ kỹ và yếu kém, không đủ sức chống chọi với sức mạnh của thiên nhiên. Thành phố này vốn nằm dưới mức nước biển, nên càng dễ bị tổn thương khi bão ập đến. Khi nước biển dâng cao, các con đê bị vỡ, nước tràn vào thành phố với tốc độ kinh hoàng. Chỉ trong vài giờ, New Orleans đã chìm trong biển nước, mỗi con đường, khu phố đều bị ngập sâu, biến thành sông hồ mênh mông. Hơn 80% thành phố bị ngập sâu, hàng trăm ngàn người mắc kẹt trên mái nhà, cầu vượt không thể di chuyển. Nhiều người phải chờ đợi hàng ngày trên nóc nhà, không có thức ăn, nước uống, trong khi lực lượng cứu hộ gặp vô vàn khó khăn để tiếp cận. Katrina đã cướp đi sinh mạng của hơn 1.800 người, để lại nỗi đau không gì bù đắp được cho hàng ngàn gia đình. Thiệt hại kinh tế lên tới 125 tỷ đô la Mỹ, biển đây thành một trong những thảm họa thiên nhiên đắt giá nhất lịch sử nước Mỹ. Hàng triệu người mất nhà cửa, phải sơ tán đến các bang khác. Hệ thống giao thông, điện nước, y tế tê liệt hoàn toàn, khiến cuộc sống của người dân rơi vào cảnh khốn cùng. Những con phố từng nhộn nhịp, giờ chỉ còn lại đồng đổ nát và nước lũ. Những hình ảnh người dân vật lộn với lũ lụt, đói khát, bệnh tật đã ám ảnh toàn thế giới. Họ phải chen chúc trong các trung tâm tạm trú, chờ đợi cứu trợ từng ngày, trong khi dịch bệnh và nguy cơ bạo loạn luôn rình rập. Đặc biệt, nhiều khu dân cư nghèo bị xóa sổ hoàn toàn, cộng đồng người da màu chịu thiệt hại nặng nề nhất. Sự bất bình đẳng xã hội càng lộ rõ khi những người yếu thế phải đối mặt với khó khăn lớn hơn trong việc tiếp cận cứu trợ và tái thiết. Sau Katrina, nước Mỹ buộc phải thay đổi cách tiếp cận với thiên tai. Chính phủ đã đầu tư hàng tỷ đô la để nâng cấp hệ thống đê điều, cải thiện công tác cứu hộ, đồng thời xây dựng các kế hoạch ứng phó khẩn cấp hiệu quả hơn cho tương lai. Dù đã nhiều năm trôi qua, vết thương Katrina để lại vẫn chưa lành hẳn, nhất là với những người mất đi người thân và mái ấm. Nỗi đau và ký ức về những ngày đen tối ấy vẫn còn in sâu trong tâm trí người dân New Orleans. Tuy nhiên, New Orleans đã đứng dậy mạnh mẽ, từng bước tái thiết và hồi sinh. Thành phố này vẫn giữ được nét văn hóa đặc sắc, những lễ hội đường phố rộn ràng là minh chứng cho sức sống mãnh liệt của con người nơi đây. Katrina là bài học lớn về sự chuẩn bị, cảnh báo sớm và đoàn kết cộng đồng khi đối mặt hiểm họa. Sự chung tay của người dân, các tổ chức thiện nguyện và chính quyền đã giúp New Orleans vượt qua thời khắc khó khăn nhất. Hãy cùng nhìn lại những hình ảnh đau lòng và câu chuyện cảm động của người dân New Orleans trong trận đại hồng thủy này, để nhắc nhở chúng ta về sức mạnh của lòng nhân ái, sự kiên cường và tinh thần vượt lên nghịch cảnh của con người trước thiên tai. Năm 2015, thế giới chấn động trước sự xuất hiện của siêu bão Patricia, cơn bão mạnh nhất từng được ghi nhận ở Tây Bán Cầu. Sự hình thành và phát triển của Patricia đã khiến các nhà khí tượng học và cộng đồng quốc tế không khỏi kinh ngạc bởi sức mạnh vượt xa mọi dự báo trước đó. Với sức gió lên tới 345 km/h và áp suất trung tâm chỉ 872 m/bar, Patricia đã phá vỡ hàng loạt kỷ lục về sức mạnh của bão nhiệt đới. Những con số này không chỉ gây ấn tượng mạnh, mà còn khiến các chuyên gia phải xem xét lại các mô hình dự báo bão truyền thống. Patricia hình thành ngoài khơi Thái Bình Dương, nơi nước biển ấm bất thường đã cung cấp năng lượng khổng lồ cho bão. Từ xa, các vệ tinh đã ghi nhận sự phát triển nhanh chóng của hệ thống mây dày đặc hướng thẳng vào bờ biển Mexico, đe dọa hàng triệu người dân. Điều đáng sợ nhất là tốc độ tăng cường sức mạnh của Patricia. Chỉ trong vòng 24 giờ, bão đã chuyển từ một cơn bão nhiệt đới bình thường thành siêu bão cấp 5, cấp độ cao nhất trên thang đồ Saffir-Simpson. Đây là một trong những trường hợp tăng cường sức mạnh nhanh nhất từng được ghi nhận trong lịch sử khí tượng. Sự tăng cường đột ngột này khiến chính quyền Mexico phải phát đi cảnh báo khẩn cấp trên diện rộng. Hàng triệu người dân ven biển được kêu gọi sơ tán ngay trong đêm, mang theo những vật dụng thiết yếu, rời khỏi nhà cửa để tránh thảm họa. Khi Patricia đổ bộ vào bang Jalisco, may mắn là bão đã suy yếu một phần so với lúc ngoài khơi, giúp giảm bớt phần nào sức tàn phá. Tuy nhiên, sức gió vẫn cực kỳ mạnh, mưa lớn kéo dài nhiều giờ liền gây ra nhiều thiệt hại nghiêm trọng. Các khu vực ven biển vẫn phải hứng chịu hậu quả nặng nề. Cây cối bật gốc, nhà cửa tốc mái, nhiều tuyến đường bị ngập sâu trong nước lũ, sạt lở đất xảy ra ở nhiều nơi, khiến giao thông bị chia cắt và cuộc sống người dân đảo lộn hoàn toàn. Nhờ sự chuẩn bị kỹ lưỡng và phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng, số người thiệt mạng thấp hơn rất nhiều so với dự báo ban đầu. Hàng nghìn người được đưa đến các trung tâm trú ẩn an toàn, nhận được sự hỗ trợ kịp thời từ các tổ chức cứu trợ. Patricia là minh chứng rõ ràng cho sự nguy hiểm ngày càng tăng của biến đổi khí hậu toàn cầu. Các cơn bão lớn xuất hiện với tần suất dày hơn, sức mạnh khó lường hơn, đặt ra thách thức lớn cho công tác phòng chống thiên tai ở nhiều quốc gia. Nếu Patricia không suy yếu trước khi đổ bộ, hậu quả để lại cho Mexico có thể còn kinh hoàng hơn rất nhiều, với mức độ tàn phá vượt xa mọi kịch bản dự báo. Ngay sau bão, chính phủ Mexico đã huy động toàn bộ lực lượng cứu hộ, quân đội và các tổ chức quốc tế để hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, tìm kiếm người mất tích và cung cấp nhu yếu phẩm cho các khu vực bị cô lập.
Siêu bão Patricia nhấn mạnh tầm quan trọng của hệ thống cảnh báo sớm, công tác phối hợp di tản và việc nâng cấp cơ sở hạ tầng chống bão. Đây là bài học quý giá cho các quốc gia thường xuyên đối mặt với thiên tai. Đối với người dân ven biển Mexico, ký ức về Patricia vẫn là nỗi ám ảnh lớn. Nhiều người vẫn chưa thể quên cảm giác bất lực khi đối mặt với sức mạnh khủng khiếp của thiên nhiên, cũng như sự đoàn kết sẽ chia trong hoạn nạn. Sau bão, nhiều khu vực được xây dựng lại với tiêu chuẩn chống bão nghiêm ngặt hơn. Các công trình mới được gia cố chắc chắn, hệ thống cảnh báo và sơ tán được nâng cấp, giúp cộng đồng sẵn sàng hơn trước những cơn bão tương lai. Hãy cùng nhìn lại sức mạnh kinh hoàng và những hình ảnh thực tế về siêu bão Patricia, một lời nhắc nhở về sự mong manh của con người trước thiên nhiên và tầm quan trọng của sự chuẩn bị, cảnh giác trong thời đại biến đổi khí hậu. Siêu bão Irma năm 2017 là một trong những cơn bão mạnh và kéo dài nhất từng quét qua Đại Tây Dương. Irma hình thành ngoài khơi châu Phi, di chuyển với sức gió cực đại 295 km/h, càn quét hàng loạt đảo quốc Caribbean như Barbuda, Saint Martin, Puerto Rico trước khi tiến vào Florida. Irma gần như xóa sổ nhiều hòn đảo nhỏ, phá hủy tới 90% cơ sở hạ tầng, khiến hàng trăm ngàn người phải di tản. Sức gió mạnh đến mức có thể nhắc bổng xe hơi, làm gãy đổ hàng ngàn cây cổ thụ, cuốn bay mái nhà. Tại Florida, chính quyền ra lệnh sơ tán lớn nhất lịch sử với hơn 6 triệu người. Dù Irma đã suy yếu khi đổ bộ mưa lớn, lốc xoáy, lũ lụt vẫn gây thiệt hại hàng tỷ đô la. Hơn 134 người thiệt mạng, hàng triệu người mất điện, giao thông tê liệt nhiều ngày. Irma để lại nhiều bài học về sự chuẩn bị, phối hợp giữa các bang trong phòng chống thiên tai. Các khu vực bị ảnh hưởng được hỗ trợ nhanh nhờ hệ thống cảnh báo hiện đại, nhưng thiệt hại vật chất vẫn rất lớn. Người dân phải bắt đầu lại từ đầu, xây dựng lại nhà cửa, trường học trong điều kiện khó khăn. Irma trở thành biểu tượng cho sự khốc liệt của bão Đại Tây Dương, thúc đẩy các quốc gia đầu tư nhiều hơn vào phòng chống thiên tai. Hãy cùng nhìn lại những khoảnh khắc kinh hoàng của siêu bão Irma qua ống kính phóng viên tại hiện trường. Năm 1979, siêu bão Tip lập kỷ lục thế giới về kích thước và sức mạnh, trở thành một trong những cơn bão vĩ đại nhất lịch sử khí tượng. Tip hình thành ở Tây Thái Bình Dương với đường kính lên tới 2.012 km, tương đương chiều rộng nước Mỹ. Tip không chỉ lớn mà còn cực kỳ mạnh, với sức gió tối đa 315 km/h và áp suất trung tâm chỉ 870 mph, mức thấp nhất từng ghi nhận. Khi di chuyển qua biển rộng lớn, Tip tạo ra sóng cao hàng chục mét, gây nguy hiểm cho tàu thuyền và các quốc đảo nhỏ. Khi áp sát Nhật Bản, Tip gây mưa lớn, lũ quét và sạt lở đất nghiêm trọng. Dù đã suy yếu khi đổ bộ, Tip vẫn khiến hơn 99 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương. Nhiều làng mặc chìm trong biển nước, giao thông bị phá hủy hoàn toàn. Tip là lời cảnh báo về nguy cơ của các cơn bão quy mô lớn, ảnh hưởng đến hàng triệu người cùng lúc. Các nhà khoa học nghiên cứu kỹ lưỡng về Tip để hiểu rõ hơn về cơ chế hình thành và suy yếu của siêu bão. Biến đổi khí hậu có thể khiến những quái vật như Tip xuất hiện nhiều hơn trong tương lai. Hình ảnh vệ tinh cho thấy con mắt bão khổng lồ, bao phủ đại dương rộng lớn. Tip đã đi vào lịch sử như một trong những siêu bão đặc biệt nhất mọi thời đại. Siêu bão Andrew năm 1992 là một trong những thảm họa lớn nhất từng xảy ra tại Florida, Mỹ và Bahamas. Khi đổ bộ, Andrew đạt sức gió 280 km, phá hủy hàng chục ngàn ngôi nhà, trường học, bệnh viện chỉ trong vài giờ. Andrew hình thành rất nhanh, khiến nhiều người dân không kịp chuẩn bị hoặc sơ tán. Bão ập vào phía nam Florida, gió mạnh cuồn bay mái nhà, biển ô tô thành đồng sắt vụn, cây cối bật gốc, nhiều khu dân cư như Homestead bị xóa sổ. Tại Bahamas, Andrew cũng gây thiệt hại nghiêm trọng, làm hư hại cảng biển, sân bay, trường học, hàng ngàn người mất nhà cửa. Tổng cộng, Andrew khiến 65 người thiệt mạng và gây thiệt hại kinh tế lên tới 27 tỷ đô la Mỹ. Sau bão, hàng trăm ngàn người sống trong cảnh không điện, không nước sạch, thiếu lương thực. Lực lượng cứu hộ làm việc ngày đêm để cứu người và hỗ trợ tái thiệt. Andrew là động lực để Mỹ thay đổi quy định xây dựng, đặc biệt ở các khu vực dễ bị bão tấn công. Các công trình mới phải đáp ứng tiêu chuẩn chống bão nghiêm ngặt hơn. Đối với nhiều người dân Florida, ký ức về Andrew là nỗi ám ảnh không thể quên. Cơn bão này nhắc nhở rằng chỉ một chút lơ là, hậu quả có thể vô cùng nghiêm trọng.